Mùa thu 5 năm trước, tôi 21 tuổi, thiếu tiền, muốn tìm việc cho mình. Này, lại không muốn ra ngoài làm việc cho người khác. Tôi bắt đầu livestream trên mạng. Kết quả nghiên cứu 2 tháng không hiểu. Mỗi ngày đều tự phát sóng chơi. Một đêm, này, có một em gái trải cho tôi một món quà 5 tệ. Nói đi, anh trai nhỏ. Chúng tôi đều là người dẫn chương trình mới. Hãy chú ý và ủng hộ lẫn nhau. Sau đó chúng tôi đóng cửa với nhau. Vài ngày nữa, nhìn thấy anh ấy trong livestream bằng giọng nói, tôi sẽ bấm vào và định trả lại cho bạn. Cho anh ta một bông hồng 9 tệ. Hắn rất vui vẻ nói: cảm ơn anh trai Lục Lục đã tặng tôi một món quà nhỏ. Mày sẽ chết. Nói chuyện đi. Ôi, dù sao đi nữa, những cành hoa thêm cho tôi lúc đó run rẩy. Bị giọng nói mềm mại em gái gọi anh trai. Cái này ai chịu được. Sau khi đi rồi, coi như chúng ta đã quen nhau hoàn toàn rồi. Thường xuyên cùng nhau livestream, thỉnh thoảng cũng tặng nhau những món quà nhỏ. WeChat tự nhiên cũng thêm vào. Đó có thể là sự quyến rũ của nam giới. Quá mạnh mẽ. Hắn thường xuyên đến tìm tôi nói chuyện sao? Một lần, anh ấy nói muốn mở video livestream lộ mặt con phải qua xem. Đặt tôi vào phòng livestream xem nhé. Chị gái này trông cũng quá đẹp phải không? À, nếu đây là bạn gái của tôi thì sao? Tôi đều muốn. Yêu một chút bẩn thỉu của một trinh nữ nhỏ không nhìn thấy thực tế. Tưởng tượng. Vậy tóm lại, duyên phận giữa chúng ta bắt đầu như vậy. Không lâu, một đêm, tôi cô đơn chơi trò chơi trong hẻm núi vạn vận này, trong khi mắng đồng đội. Đột nhiên, điện thoại đổ chuông. Tôi nghĩ, ai vậy? Buổi tối lớn tạo người âm thanh không theo kịp nhịp điệu phân chia. Mở ra xem nhé. Là nữ dẫn chương trình xinh đẹp. 66. Tôi đang uống rượu với bạn bè. Hơi mệt. Bạn có thể giả vờ không? Bạn trai tôi có gọi tôi về nhà không? Vâng. Bạn xem tôi mang thai là làm như vậy. Này, em yêu. Hay là... Này, em yêu. Hay là bạn nói chuyện nhiều, họ không nghe thấy. Được rồi. Sau 2 phút thủ, tôi sẽ gọi cho anh ta. Này, cưng ơi, sao anh vẫn chưa về nhà? Em nhớ anh. Có muốn tôi đón cô không? Không. Tôi sẽ bắt taxi về. Chờ tôi nhé. Tôi đợi bạn. Mẹ ơi, con nhờn quá. Sau một đêm, à, anh ta gọi lại cho tôi từ cửa hàng rượu. Cảm ơn bạn 66. Gọi tôi là 66. Bây giờ tôi là bạn trai của cô. Đêm đó, tôi đã gọi và nói chuyện với anh ta, cho đến khi anh ấy về nhà. Tôi nhảy trở lại ký túc xá, cẩn thận lên giường, lật đi lật lại không ngủ được. Nhắm mắt lại. Này, đóng lại đi. Này, tôi sẽ nói anh ấy trẻ con. Dù sao, lần đó giả làm bạn trai chắc là chiến tranh thế giới thứ 3, là ngòi nổ của cuộc chiến tình cảm giữa hai chúng ta. Tháng 3 năm 2020, chúng tôi rất nghiêm túc, hỏi nhau rất nhiều câu hỏi. Nhà bạn điều kiện này có được không? Rất tốt. Còn bạn thì sao? Đến anh có phiền không? Đến không? Chờ một chút, bạn lớn hơn tôi. Lớn 7 tuổi, lớn hơn 7 tuổi thôi. Hơn 7 tuổi. Chị ơi, nếu chị phiền, vậy thì tôi không phiền. Bạn đang ở thành phố nào? Quảng Châu, còn bạn thì sao? Nội Mông Cổ. Bạn có phù hợp với mặt AB không? Mê mơn, để tôi xem bản đồ. Giữa chúng ta cũng 2.700 km. Nếu anh không chịu được thì tôi chịu được. Tôi muốn gặp anh, tôi sẽ mua vé máy bay cho anh. Tôi muốn đến Quảng Châu thực tập. Tôi mời anh thuê nhà. Tôi không có tiền, tôi nuôi cậu.
Chị ơi, không phải chị muốn đánh vào thật em sao? Tôi nghiêm túc đấy. Vậy tôi đến đây. Bạn có nghĩ quá trình hai chúng tôi ở bên nhau rất thần kinh? À, nó giống như một vết thương được tạo ra cho thắt lưng. Lừa đảo người. Nhưng vấn đề là tôi đã đi. Hắn cũng không thật sự muốn cắt eo tôi. Váy dài màu xanh lá cây, thân hình cao, tinh khí trưởng thành, tóc đẹp là ấn tượng đầu tiên của tôi về anh ấy. Và tôi đã... À, chỉ là một cái đầu đầy rác rưởi màu vàng thôi. Ngay cả nắm tay cũng lên. Phản ứng sinh lý của chất thải sinh viên đại học. Ban đầu, tôi thực sự không biết tại sao anh ấy lại thích tôi. Công việc không có tiền của tôi, thân hình kiêu ngạo và quyến rũ. Hắn muốn gì? Hình ảnh tôi livestream tặng anh ấy 9 tệ hoa hồng sao? Chị gái muốn ăn chút ngon, cũng không cần phải đến ăn loại hàng này của tôi. Nhưng không lâu, cả hai chúng ta cùng sống chung rồi. À, hóa ra có một miếng nhỏ như vậy. Tôi bắt đầu có một cuộc sống tràn đầy năng lượng. Không xấu hổ không nóng nảy bỏ qua một vạn lần cuộc sống hạnh phúc. Các cậu hiểu không? Tôi cũng không tìm được công việc phù hợp. Lần đầu tiên tôi cảm thấy bị người ta giữ lại. Cảm giác thế nào? Và anh ấy có một công việc thực sự. Tiếp viên hàng không bay khắp nơi, đặc biệt bận rộn và mệt mỏi. Sau đó tôi nghĩ, tôi phải làm gì đó cho gia đình chúng ta. Không thể làm giám đốc tài chính. Vậy thì làm bà nội trợ đi. Vậy, tôi bắt đầu dọn dẹp nhà cửa mỗi ngày. Giặt quần áo, quần lót. Anh ấy nấu ăn, tôi rửa chén. Một đêm, anh ấy làm việc xong về nhà mệt mỏi nằm xuống nói đi. Hôm nay tôi không muốn nấu ăn nữa. Mệt quá, vậy bạn nghỉ ngơi đi. Tôi sẽ nấu ăn. Hôm nay, hãy để 6 sư phụ của tôi đến sửa một cái thìa. Cô gái, đó là lần đầu tiên trong đời tôi nấu ăn. Tôi làm theo video ở trong bếp nửa ngày rồi. Suýt nữa thì làm nổ tung nồi áp suất. Ra khỏi bếp, tôi chỉ có một ý nghĩ. Làm thế nào để nấu bữa ăn này khó hơn nấu bữa ăn đó. Còn mệt nữa. Sao rồi? Ăn ngon không? Ngon lắm. Thật à? Ngươi, ngoài ra còn có tài năng nấu ăn. Tôi tự nếm thử. Mẹ ơi, cái quái gì thế này? Cái này còn tệ hơn cả cứt. À không đúng, phép ẩn dụ này không tốt lắm. Ôi, dù sao cũng khó ăn khó chết rồi. Nhưng kể từ ngày đó, tôi bắt đầu phát điên. Điên trên mạng học các loại làm video nấu ăn. Chị gái có gì muốn ăn thì nói cho tôi biết. Ngạo ngạo thì đi học. Nấu ăn cũng ngày càng tinh tế. Tôi ghét nấu ăn. Thật sự rất khó chịu. Nhưng tôi thích. Rất thích. Đó có phải là thời điểm đặc biệt không? Thế giới bên ngoài rất nguy hiểm. Nhưng anh ta đang trên một chuyến bay không đảm bảo, để đón những người đồng hương đang điều trị ở nước ngoài. Một lần là đi mấy ngày. Lần nào cũng khiến tôi đặc biệt lo lắng, sợ hắn xảy ra chuyện không về được. Thật không dễ dàng để hoàn thành công việc sẽ trở về nhà. Còn phải cách ly nửa tháng nữa. Chị gái sợ bóng tối. Bình thường khi ở bên nhau, nửa đêm thức dậy đi vệ sinh tôi đều phải đi cùng cô ta. Lúc đó cô ấy ở một mình trong nhà, không đi được đâu cả. Thật sự là cô đơn hỏng rồi. Ngày sô-cô-la kết thúc, tôi đang đợi anh ta dưới khách sạn. Hắn chạy lên ngay khi nhìn thấy tôi, ôm chặt tôi. Giọt nước mắt rơi trên vai tôi. Không sao đâu, ghê. Tôi đây. Tôi đây. Sau khi ăn uống và về nhà, chúng tôi đã ngủ một giấc. À, rồi lại ngủ tiếp. Sau đó thật sự ngủ rồi. Nhỏ 6. Tôi cảm thấy vết lết của tôi đang di chuyển. Đang di chuyển.
À, vậy tôi gọi điện hỏi 12.086, bạn có bệnh không? Cô không nghĩ tôi hài hước sao? Ngốc, không được phép nói những lời bẩn thỉu. Mỗi người bước vào xã hội, tất cả đều cô đơn. Vì vậy, chúng tôi quyết định nuôi một con mèo con để chữa lành sự cô đơn của con người. Anh ấy thật đáng thương. Ông chủ, con mèo này bao nhiêu tiền? Thằng nhóc này, mèo bị chủ mất trước. Tôi tự bỏ tiền giá chữa cho anh ta. Nếu các bạn thật lòng muốn nuôi, gửi cho bạn. Có thể đối xử tốt với chúng tôi là được. Vậy là anh ta, là hắn. Khi đưa mèo con về nhà, chúng tôi lặng lẽ nhét 500 tệ cho ông chủ. Nhưng sau khi về nhà, khi đặt tên cho chú mèo con này, nhưng nó làm chúng tôi bối rối. Cái này lấy cái gì cũng cảm thấy không tốt. Rồi tôi chợt nghĩ, trước khi tôi đến Quảng Châu, tưởng mỗi ngày đều sẽ bị người ta gọi là trai đẹp. Không ngờ sau khi đến Quảng Châu, ngày nào cũng bị người ta gọi mày là đồ khốn nạn. Vì vậy, bạn lớn, sau này khiến bạn bị mù. Mẹ kiếp. Cố lên, anh bạn nhỏ. Sau này anh sẽ được gọi là Mau Mau. Mau Mau đã xâm nhập vào cuộc sống của chúng tôi như thế này. 2 người 1 mèo, một nhà 3 người. Cuộc sống trở nên thú vị. Đó là chi phí hàng tháng cũng nhiều hơn. Cuối cùng tôi đã tìm được một công việc ổn định. Điều trị vẫn được, thường xuyên cần uống rượu. Một đêm nọ, tôi giao lưu rất muộn để hắn ngủ trước. Lúc kết thúc đã là 2 giờ sáng rồi. Tôi uống quá nhiều rồi lại không dám đi xe về nhà. Gọi điện thoại cho anh ta lại sợ ảnh hưởng đến việc nghỉ ngơi của anh ta. Chỉ chọn một người đẩy xe chạy pin, từ từ đi về nhà. Tất cả những gì trong đầu tôi lúc đó là ở nhà còn có người tôi yêu và một con mèo đang chờ tôi. Tôi tuyệt đối không thể xảy ra chuyện. Nếu không anh ấy sẽ buồn. Mèo con sẽ khóc. Sau khi đầy 7-8 kem về nhà đẩy cửa ra, tìm thấy chị gái đang ngủ trên ghế sofa. Mèo Long tên gì vậy? Bản năng đầu tiên sau khi hắn mở mắt, bước lên và ôm tôi. Vai. Lúc đó tôi rất hạnh phúc. Hạnh phúc khóc. Xin lỗi chị, tôi đã uống quá nhiều. Anh ấy bị tai nạn và đẩy xe về. Cậu có ngốc không? Gọi điện thoại cho tôi sẽ đến đón bạn. Không phải tôi chụp ảnh tin nhắn của bạn sao? Đừng làm thế nữa. Hiểu rồi. Rồi anh ấy đỡ tôi ngồi xuống, đánh chậu nước nóng, lấy khăn nóng lau mặt cho tôi. Con ngồi xổm xuống, cởi giày của tôi ra và ngâm chân cho tôi. Nó buộc tôi phải đánh răng. Chỉ bạn biết loại người này, đối xử chân thành. Cảm giác được cưng chiều có cảm động không? Từ nhỏ đến lớn hơn 20 năm, chỉ có mẹ tôi làm thế với tôi. Lúc đó tôi đã thề trong lòng, tôi nhất định phải tốt với cô ấy. Tôi không thể để cô ấy bị sai. Tôi muốn cưới cô ấy. Sớm thôi. Chuyện của chúng ta đã đến rồi. À, thật trùng hợp. Sinh nhật tôi 916 và sinh nhật anh ấy 919. Chỉ thiếu 3 ngày, chúng tôi đã nghĩ về việc ở bên nhau. Lúc đầu tôi vẫn còn băn khoăn mua quà sinh nhật gì cho anh ấy. Kết quả chị gái nói, 66, chúng ta sẽ có sinh nhật sau. Đừng chuẩn bị những món quà đắt tiền như vậy. Chỉ mua một cái bánh nhỏ thôi. Đặt 2 cốc màu xanh lá cây sữa hoa nhài, ngồi cạnh cửa sổ quán trà sữa. Yên lặng ở bên nhau một buổi chiều là được rồi. Đương nhiên còn phải mang theo lông mao nữa. 3 người nhà chúng tôi chụp ảnh chung. Mỗi năm đều phải chụp 1 tấm. Vào buổi tối, chúng ta sẽ cùng nhau nằm trên ghế sofa xem cảm động. Thấy ngủ, có phải là coi như đã qua rồi không? Chị ơi, em có vấn đề. Tại sao nhất định phải gọi màu xanh lá cây hoa nhài?
Bởi vì tôi thích uống, đồ ngốc. Một cốc lớn 5 phần đường. Trà sữa của tôi cần ít đá. Nên chọn nhầm một cái, tôi sẽ giết con chó của bạn. Này, biết rồi, biết rồi. Chúng ta chụp ảnh đi. Nhìn vào máy ảnh. 3, 2, 1. Tôi nên biết ơn cuộc sống của mình. Trong trải nghiệm tình cảm vô tận đó, có một người phụ nữ tốt với tôi như chị gái tôi. Nhưng khi một người ưu tú đến một trình độ nhất định, chắc chắn sẽ thu hút được rất nhiều sự ngưỡng mộ của người khác giới và theo đuổi. Thậm chí một số người ngưỡng mộ anh ấy không quan tâm bạn có bạn đời hay không. Thậm chí, này, có bạn đời cũng khiến họ vui hơn. Vui mừng. Nói rồi lại ăn bạch đề. Một số chủ nhân mỗi ngày đều muốn đào góc tường người làm đầu trâu người. Con mẹ nó, mày đáng chết. Chị ơi, tôi không vui. Tôi không thích chúng. Làm loại heo. Bạn gọi cho bạn bằng cách nào đó để gửi WeChat. 66. Cậu là bạn nhỏ. Quay điện thoại cho bạn xem. Bạn xem tôi đã nói chuyện với họ chưa? Tôi tin anh. Nói sai rồi. Không còn nữa. Tôi xóa hết chúng đi. 2 ngày nữa tôi sẽ đưa bạn đi gặp bạn tôi ăn cơm. Anh ấy vừa đính hôn. Chúng tôi vui mừng. Vài ngày sau, chúng tôi đến nhà bạn anh ta ăn cơm. Bạn anh ấy hỏi cả hai chúng tôi, tương lai có dự định kết hôn không? Tôi không chút do dự gật đầu nói có. Và chị gái chỉ mỉm cười, lặng lẽ nhìn tôi, không đưa ra câu trả lời của cô ấy. Sau khi về nhà, tôi hơi giận. Cảm thấy sự im lặng của anh ấy làm cho vai tôi trông trẻ con. Vì vậy, lần đầu tiên hai chúng tôi rất chính thức nói về chủ đề hôn nhân. Tôi hỏi anh, nếu chúng ta kết hôn, mua xe trước hay mua nhà trước? Mua xe đi đâu cũng tiện. Tôi sẽ đến đón bạn khi bạn tan làm. Thành phố không tiện lái xe, tốt hơn là đi tàu điện ngầm. Nhưng nhà thì phải có. Vậy thì mua nhà đi. Tôi nghe lời anh. Bạn có biết mua nhà giá bao nhiêu không? Phải có ít nhất 900.000. Vậy thì tôi làm việc chăm chỉ. Tôi hỏi ở nhà, đi mượn không? 90.000 chỉ là trả trước thôi. 66. 90.000. Chỉ là người giàu nhất thôi. Chị gái không chỉ tốt với tôi, nó cũng tốt cho gia đình tôi. Bình thường tôi sẽ mua đồ trang điểm cho mẹ tôi. Khi bay khắp nơi cũng sẽ đẩy một túi. Được rồi, lá trà để tôi tiết kiệm gửi cho bố tôi. Tôi cũng sẽ nói trước mặt mẹ tôi rất nhiều điều tốt đẹp về anh ấy. Vậy, khi họ biết chị gái tôi lớn hơn tôi 7 tuổi, cũng không nói gì nhiều. Nghĩa là chỉ cần hai chúng ta có nhau, thích là được. Mẹ tôi cũng rất thích anh ấy. Biết hắn không thích ăn thịt dê của ta sân. Đặc biệt, đi giết một con cừu nhỏ không có mùi gì. Nấu 10 cân thịt cừu gửi cho anh ta. Tôi hy vọng người tôi thích, bố mẹ tôi cũng sẽ thích. Yêu nhau là chuyện của hai người. Có thể kết hôn, đó là chuyện của hai gia đình. Khi ai đó đi làm về sau khi mua đồ ăn, tôi nghe thấy ở cửa, nó đang gọi cho mẹ nó. Bật loa ngoài. Thằng nhóc đó nhỏ hơn cậu 7 tuổi. Lấy gì cho bạn tương lai? Lấy gì để bảo vệ cuộc sống của bạn? Mẹ, anh ấy tốt với con. Anh ấy đang làm việc chăm chỉ để kiếm tiền. Cố gắng có ích gì? Cố gắng để có ích. Thế giới này đã thay đổi từ lâu rồi. Bạn cứ coi thường anh ấy như vậy. Không phải tôi khinh thường anh ta. Vâng, anh ấy chỉ bằng tuổi này thôi. Hắn biết gì chứ? Này, hai người có thể thực tế hơn một chút không? Chênh lệch 7 tuổi yêu ở đây không phải chỉ là lãng phí thời gian sao? Bạn thực sự là... Tôi bị sao vậy? Tôi nói thật đi, anh không thích nghe đâu. Tôi không nói với bạn nữa.
Hắn quay lại rồi. Cô đã trở lại. 66. Tôi mua cả thanh viễn và nước dừa. Khi định làm gà rời cho bạn. Cô thật tốt với tôi. Chị ơi, mẹ cậu hình như không thích tôi lắm. Cô nghe thấy rồi. Vâng, mẹ tôi là như vậy. Đừng nghe. Hai chúng ta sống tốt cuộc sống của chúng ta là được rồi. Được. Vậy thì tôi sẽ đi nấu cơm cho bạn. Nhưng cuộc sống là khi bạn cảm thấy ngày sẽ tốt hơn, hắn nhất định sẽ cho ngươi một đòn đau đớn. Sau đó chị gái tôi mất việc. Lần này đến lượt tôi phàn nàn về anh ta. Một lần chúng tôi nằm trên ghế sofa cùng nhau xem tranh luận sách kỳ lạ. Lúc đó có một vấn đề là nếu có một nút, bạn chỉ cần nhấn xuống là có thể bắt được người bạn yêu nhất. Bạn sẽ chọn yêu anh ấy chứ? Chúng tôi tạm dừng chương trình tạp kỹ, nghi ngờ nói về chủ đề này. Tôi hỏi anh ta: chị ơi, nếu một ngày chúng ta chia tay, bạn sẽ chọn gián điệp? Tôi sẽ không. Hai người quyết định chia tay, đừng gặp lại nữa. Nếu nó nghiêm trọng hơn một chút, là tôi sắp rời khỏi thế giới này. Ngươi sẽ theo hắn đến gặp ta lần cuối sao? Cậu đang nói gì thế? Chị ơi, nếu thực sự có nút này, bất kể chúng ta kết thúc như thế nào, tôi hy vọng bạn có thể yêu. Bởi vì tôi muốn gặp anh lần cuối. Sao thế? Anh bị ung thư à? Tôi không có. Vậy tại sao bạn lại nói những thứ lộn xộn này? Nhanh lên, nhanh lên. Đôi khi tôi cũng không hiểu tại sao luôn có nhiều người thích. Tình yêu nói bao nhiêu sự cường điệu, chọc vào trái tim. Khi bạn thực sự gặp được tình yêu, bạn sẽ phát hiện ra mặc dù đối phương là người mà bạn cho là định mệnh, bạn cũng sẽ không giống như tình yêu trong bộ phim duy nhất. Nóng bỏng. Hai người sẽ cãi nhau vì một chuyện nhỏ, sẽ vì một kỷ lục tô bâu, nghi ngờ đối phương có lừa dối không, sẽ bởi vì đối phương một câu vô ý nói, buồn đến rơi nước mắt. Tình yêu không phải là bộ phim duy nhất. Tình yêu là cùng nhau đối mặt với cuộc sống tầm thường, sự nghi ngờ của nhân loại, kiên định lại. Cuộc chiến tồi tệ nhất chúng ta từng có không phải là tìm thấy bằng chứng ngoại tình của bên kia, mà là vì tôi đã cởi tất ra, thuận tay nhét vào lỗ giày. Tôi đã nói với bạn chưa? Tất cởi ra phải đi rửa sạch ngay lập tức, hoặc bỏ vào giỏ quần áo bẩn. Đã nói rồi, vậy tại sao bạn không nghe? Tôi nhầm rồi chị ơi. Lần nào cũng nói anh sai, lần nào thì thay đổi. Tiếp theo có phải là nói xin anh tha thứ cho em không? Hãy cho tôi một cơ hội nữa, tôi sẽ thay đổi tôi. Đôi khi bạn thực sự làm tôi tức giận. Nhưng em lại nghĩ anh tốt với em. Chúng tôi thực sự hạnh phúc bên nhau. Tôi không muốn giết anh. Nhưng bạn nói chúng ta như thế này thật sự có thể kết hôn sao? Kết thúc. Em có muốn cưới anh không? Tất nhiên rồi. Nhưng chuyện kết hôn sao đơn giản vậy? Có nghĩ viết tiểu thuyết kể chuyện à? Nam nữ chủ hát bỏ trốn liền bỏ trốn. Chúng ta đổi thành phố khác đi. Nhưng đâu cũng là vây thành. Chị ơi, em đói không? Tôi sẽ nấu cho bạn một bát mì. Tôi đói. Trước khi ở bên nhau, mọi thứ chúng tôi lo lắng, tất cả đã xảy ra với chúng tôi. Tuổi, khoảng cách đều trở thành khách qua đường tình yêu của chúng ta. Sao cái nhà này lại đắt thế? Chúng ta chia tay rồi.
Giá chia tay. Để đối phó với hắn, áp lực ở nhà, chúng tôi quyết định sau khi thương lượng, hãy để anh ấy tận dụng kỳ nghỉ để về quê chăm sóc gia đình. Giả vờ đi hẹn hò mù quáng. Chuyện này, mặc dù nghe có vẻ vớ vẩn, nhưng tôi đồng ý. Thậm chí tôi còn chủ động đề nghị. Tất nhiên là tôi nghĩ, dường như tôi không thể cho anh ấy tương lai. Sao không buông tay? Hãy để anh ấy tiếp xúc với người phù hợp hơn. Tôi cảm thấy rất hợp lý. Tình dục đưa ra một số lựa chọn cảm xúc, nhưng trong mắt người xem lựa chọn, kẻ ngốc lớn không làm được. Và tôi là thằng ngốc đó. 3 ngày anh ấy về quê. Tôi bị ốm, bị cách ly trong ký túc xá của công ty. Không một ai, không có gì để ăn, không một viên thuốc nào. Đi cùng tôi chỉ có một chiếc giường và một chai nước khoáng. Tôi 24 tuổi, nằm trên giường trong ký túc xá nhìn bầu trời ngoài cửa sổ. Tôi dường như lạc lối trong cuộc sống tương lai, tất cả các hướng. Trong một khoảnh khắc, tôi nghĩ tôi sẽ chết trong căn phòng này. Nhưng tôi không nói với ai. Bất cứ ai yêu tôi, người quan tâm đến tôi. 3 ngày sau, cuối cùng mở khóa rồi. Tôi chạy xuống lầu như một thây ma, tìm một cửa hàng để ăn. Đũa không dùng được nữa, gắp lấy cơm bằng tay. Đó là bữa ăn gấp nhất đời tôi. Một bữa ăn bận rộn, bữa ăn sạch nhất, không còn một hạt gạo nào. Sau khi ăn xong tôi thật sự không nhịn được. Hay là gọi cho chị gái. Đã nói mấy ngày nay, chuyện gì đã xảy ra với tôi. Nó nhớ anh ấy, muốn gặp hắn. Anh ấy vừa đến Quảng Châu, xuống máy bay lập tức chạy đến gặp tôi. Nhìn thấy tôi tiều tụy, khóc ngay lập tức. Ông trời ôm chặt em. Chỉ là một thằng ngốc. Chị ơi, tôi ổn, vẫn còn sống. Buổi tối chúng tôi ngủ một giấc, rồi ngủ một giấc, rồi ngủ. Tôi hỏi người tôi gặp trong buổi hẹn hò mù quáng thế nào. Hắn nói, công việc tốt, người cũng tốt, có xe có phòng, thu nhập cao, mỗi năm có thể kiếm được hơn 500.000 đồng. Nhưng chỉ hắn không thích. Lúc đó tôi còn cười đùa với anh ta, nói không sao, sau này có thể gặp lại nhau, có lẽ có thể gặp được người thích hợp hơn. Tôi bệnh quá. Không lâu, nó ngủ rồi. Tôi không ngủ được, thật sự là không nhịn được khóc ra. Nhưng lại không dám khóc quá to, sợ làm hắn ngủ. Tôi ngây thơ nghĩ, trên thế giới này ngoại trừ tôi, không ai có thể chăm sóc tốt cho anh ta. Không ai cả sẽ tốt với anh ấy như tôi. Thật trẻ con, nhưng tôi nghĩ đó là sự thật. Một lát sau, hình như anh ta phát hiện tôi đang lén khóc. Lật người, nhẹ nhàng ôm tôi. Chúng tôi không nói một lời. Đêm đó, yên tĩnh hơn ngày tận thế. Kể từ đó, anh ấy không bao giờ hôn nữa. Năm thứ 3 bên nhau, chúng tôi dường như đã quen với sự tồn tại của đối phương trong cuộc sống của chính mình. Cha mẹ anh ấy vẫn gọi cho anh ấy 3 lần một tuần, lại kéo về quê kết hôn, mua nhà hàng triệu đô la Mỹ bằng tiền lương của chị gái. Vẫn là mộng tưởng. Đôi khi tôi cũng nghĩ, nếu một ngày tôi mua vé số trúng 5 triệu,
Có phải ngày tháng là có thể sống sót không? Chúng ta có thể kết hôn không? Nhưng tôi đã nghĩ lại. Trúng xổ số 5 triệu. Chắc là còn khó hơn trả trước 900.000. Sau đó, cả hai chúng tôi đều chủ động tránh chủ đề này. Chỉ là bình thường sống cuộc sống của chúng ta. Đây là ngày của chúng ta. Nhưng ngày này sẽ sớm kết thúc. Bởi vì ngôi nhà chúng tôi thuê hết hạn vào cuối năm. Chủ nhà quyết định không cho chúng tôi thuê nữa. Chúng ta đều biết chúng ta không thể kết hôn. Tình cảm của chúng ta cũng nhất định sẽ chia lìa. Đối với hầu hết mọi người trên thế giới này, chỉ bằng thích là không đi đến cuối cùng. Đây là ai? Sẵn sàng chủ động chấp nhận thực tế tàn khốc. Các nhà thuê cuối cùng cũng hết hạn. Chúng ta cũng nên tách ra. Tôi cũng muốn. Rời khỏi thành phố gọi tôi là trai đẹp lúc 2 giờ rưỡi. Ngày 26 tháng 12 năm 2012. Một ngày rất bình thường. Không ai trong chúng tôi đi làm. Buổi sáng chúng tôi đi chợ, giảm giá với bà bán gà. Buổi trưa tôi làm món gà rừng yêu thích của chị gái. Xắt 2 cốc sữa hoa nhài màu xanh lá cây. Buổi chiều hai người một con mèo nằm trên ghế sofa. Lại xem lại bộ đó gọi là đau lòng. Phim trái tim. Vào buổi tối, hắn đưa tôi đến ga tàu điện ngầm. Chúng ta nắm tay nhau bước đi trong sự hỗn loạn hàng ngày. Lúc đầu chúng tôi không nói chuyện, không khóc. Khi đến gần tàu điện ngầm hơn, càng ngày càng không khống chế được. Nhưng cái đó bạn thực sự là cảm xúc. Trong đám đông, chúng tôi lại mắng nhau khóc rất lâu. Tôi nói, chị ơi, về đi. Em muốn nhìn anh đi. Hắn ôm tôi một lúc. Nước mắt lại làm ướt lông mi của tôi. Rồi hắn quay lưng bỏ đi. Tôi đang đứng ở cổng ga tàu điện ngầm, nhìn vào lưng hắn. Nước mắt không ngừng rơi xuống.等到他彻底离开了我的视线，我转过身跑下地铁站。可在等下一班地铁来的前1分钟，我就突然想再看他一眼。我知道他肯定没有走，所以我就跑了回去。他果然还在那里坐着。可我没有再上去跟他说话，只是隔得远远的，悄悄的，静静的看了他一眼，最后一眼，然后在心里默默的对他说了一句话：即使生生不见。Không muốn thế giới bình an. Tạm biệt Quảng Châu. Tạm biệt. Tạm biệt. Xin lỗi.